Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi Hàn Lập kích hoạt phong lôi xí, đôi cánh bạc mau chóng vỗ mạnh khiến thân hình hắn thoát ẩn thoát hiện, áp sát lão giả họ Mộ. Thấy đối phương có thần thông thuần di, Mộ lão giả kinh hoàng, lập tức bắn người về phía sau để giữ khoảng cách. Lúc này, trong lòng lão đã nảy sinh ý định rút lui vì biết không thể địch nổi. Ngược lại, Hàn Lập đã để mắt đến đống bảo vật của lão ta nên hắn quyết tâm diệt gọn đối thủ. Chỉ trong nháy mắt, hắn nâng tay, Kiền Lam băng diệm phát uy ra, đồng thời cự kiếm tách ra là mấy trăm đạo kiếm khí vây lấy lão giả. Cùng lúc đó, ngân trung phát ra âm thanh rung chuyển, tấn công lớp phòng ngự của đối phương. Đối diện công kích đang phóng tới, lão giả họ Mộ vội vàng bơm linh lực vào bảo châu trên đầu để ra cố quang mạc hộ thân, đồng thời tung ra vô số băng thuẫn quay xung quanh bảo vệ. Sau đó, lão điều khiển ngọn hắc sơn bay vòng quanh thân để đề phòng Hàn Lập đánh lén. Trước tình thế ấy, Hàn Lập lại dùng lôi độn áp sát, tung ra phù bảo thanh minh châm, vô số sợi tơ xanh xuyên thủng lớp phòng ngự màu lam, không ngừng đánh vào băng thuẫn. Tuy nhiên, Mộ lão giả đã kịp hóa giải đòn này, biến các sợi tơ thành băng châm rơi xuống. Lão lập tức phản công bằng một luồng quan trụ màu lam từ miệng, nhưng Hàn Lập đã kịp thời biến mất nhiều lôi độn. Thấy tình thế không ổn, lão giả quyết định bỏ chạy. Lão tung ra ngự phong xa. Ngay khi chiếc xe đón gió hóa lớn, lão nhanh chóng nhảy lên xe định tẩu thoát. Tuy nhiên, khoảnh khắc lão ta vừa yên vị và buông lỏng cảnh giác, tiếng sấm rền bất chợt vang lên bên tai. Hàn Lập đã xuất hiện ngay trong xe. Mộ lão giả thất kinh trước khi phản ứng, thì bàn tay Hàn Lập được bao phủ bởi ngọn lửa xanh lam lạnh lẽo đã chụp tới. Dù lão có băng thuẫn tự động hộ chủ, nhưng Kiền Lam băng diễm của Hàn Lập quá bá đạo, lập tức đóng băng cả cánh tay lẫn lớp phòng ngự của đối phương. Ngọn lửa lan nhanh, chỉ trong tích tắc đã biến toàn thân lão giả thành một tảng băng. Trong cơn tuyệt vọng, lão ta định dùng đan dương chi hỏa để chống cự nhưng không kịp. Hàn Lập đã vung tay, một đạo kiếm khí chém thẳng xuống đầu lão. Biết thân xác không giữ được, nguyên anh của lão giả lập tức thoát xác bay ra, nhanh tay thu lấy bảo châu rồi bỏ chạy thục mạng về phía chân trời. Lúc bấy giờ, Hàn Lập không đuổi theo nguyên anh vì biết khó mà bắt kịp. Hắn tung một đấm đập tan xác thịt đã bị đóng băng của lão giả thành bụi phấn. Cuộc chiến tới đây cũng đã đi đến hồi kết. Hàn Lập thu lấy túi trữ vật của lão giả, nhưng hắn mau chóng thất vọng vì bên trong chỉ có linh thạch bậc trung và nguyên liệu tầm thường, không hề có bất kỳ ngọc giản công pháp nào cả. Bù lại, hắn thu phục được ngọn hắc sơn, dưới đáy có khắc 3 chữ Thiên Trọng Phong. Hài lòng với chiến lợi phẩm thu được cùng chiếc ngự phong ra, Hàn Lão Ma lập tức rời khỏi hiện trường. Không lâu sau, bay đến một khu vực đồi núi yên tĩnh, hắn phát hiện ra một lớp cấm chế ngụy trang dưới gò núi và bắn ra vài đạo thanh quang để báo hiệu. Cấm chế mở ra, lộ diện 4 người: Nam Lũng Hầu, lão giả áo trắng, lão phụ thân và đại hán mặt đen. Nam Lũng Hầu tỏ ra hết sức ngạc nhiên khi thấy Hàn Lập bình an vô sự dù bị kẻ địch dùng ngự phong xa truy đuổi. Lão phấn khích nói: "Ha ha, Hàn đạo hữu có thể an toàn đến đây, thật sự là chuyện may mắn." Hàn Lập khiêm tốn đáp lại: "Không có gì, Hàn mỗ không có gì tài giỏi, nhưng đối với độn thuật thì cũng có chút tài mọn." Cả nhóm bắt đầu bàn luận về tình hình chiến sự giữa Thiên Nam và Mộ Lan Nhân. Bất chợt, từ xa có 3 luồng ánh sáng bay tới, đó là Vương Thiên Cổ và vợ chồng Vương Thiền của Quỷ Linh Môn. Vương Thiên Cổ cũng tỏ ra kinh ngạc khi thấy Hàn Lập đến trước cả mình, lão lớn tiếng cà khịa: "Ồ, Hàn đạo hữu dĩ nhiên so với ta tới còn muốn sớm hơn, thật sự là ngoài ý muốn của Vương mỗ." Cứ thế, cả hai lại võng mồm một hồi. Tuy nhiên, cuộc hội thoại rất nhanh bị cắt ngang khi Bạch lão giả phát hiện ra tình huống bất thường phía xa. Lão trầm giọng thốt lên: "Vưu đạo hữu hình như bị người ta đuổi theo, bộ dáng có vẻ vô cùng chật vật." Mọi người nhìn theo hướng chỉ tay thì thấy tu sĩ họ Vưu đang bị 2 đạo ánh sáng, một lục một hồng đuổi theo sát nút. Trước tình hình ấy, Nam Lũng Hầu quyết đoán nói: "Xem ra Vưu đạo hữu gặp phải phiền toái rồi. Bất quá, chỉ có 2 gã pháp sĩ xuất hiện mà thôi, sao mọi người không nhất tề xuất thủ?" Nghe một lời này, 8 tu sĩ đồng loạt bay lên nghênh đón. Tu sĩ họ Vưu mừng rỡ, tăng tốc bay về phía nhóm Nam Lũng Hầu. 2 kẻ truy đuổi là 2 pháp sĩ Mộ Lan, một tên mặt vàng đội mũ ma quan và một tên mặt mũi dữ tợn mặc áo lục, cả hai đều là nguyên anh sơ kỳ. Dù thấy đối phương đông người, 2 pháp sĩ Mộ Lan vẫn không bỏ chạy mà đứng lại quan sát với vẻ ngạo mạn. Khi đã đến nơi, Nam Lũng Hầu lạnh lùng đe dọa: "Hai vị đạo hữu đến bây giờ còn không chịu rời đi, chẳng lẽ không làm cho ta ra tay thì không được? Hai vị sẽ không sợ bị hình thần câu diệt sao?" Tên pháp sĩ đội ma quan đáp trả bằng giọng thay thế, đầy vẻ khinh thường: "Khẩu khí thật là lớn, mặc dù 2 người chúng ta không phải là đối thủ của các ngươi, nhưng nếu nói là có thể tiêu diệt được chúng ta thì không khỏi tự mãn quá rồi. 2 người bọn ta cũng sẽ không liều mạng với các ngươi, mà chỉ cần trì hoãn nửa ngày thì các ngươi tưởng rằng còn có cơ hội rời đi sao?" Lời khiêu khích này khiến Nam Lũng Hầu giận quá hóa cười, ông lớn tiếng đáp trả: "Trì hoãn nửa ngày ư? Các ngươi cho rằng bọn ta đều là bùn đất hay sao?" Một tên pháp sĩ Mộ Lan hừ lạnh nói: "Có lẽ không thể, nhưng cũng phải làm. Các ngươi nhiều tu sĩ cấp cao như vậy, đến Mộ Lan Thảo Nguyên, ta thân là chủ nhà, chung quy tốt hay xấu cũng phải chiêu đãi một phen." Đến nước này, Nam Lũng Hầu không muốn nhiều lời nữa, ông lạnh lùng quát: "Xem ra 2 người các ngươi chưa thấy quan tài thì chưa rơi lệ, động thủ đi." Đến đây thì cũng hết tập 173 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.